Chào mừng quý vị đang đến với bản tin thời sự quốc tế trên kênh FPNC với những tin tức nổi bật sau đây. Mỹ điều kỷ lục máy bay do thám áp sát không phận Trung Quốc 94 lần trong tháng qua. Việt Nam, Trung Quốc đàm phán về vấn đề trên biển. Nga triển khai tên lửa đến chuỗi đảo tranh chấp với Nhật Bản. Hacker Trung Quốc bị nghi tấn công hàng loạt công ty quốc phòng Mỹ. Tình báo Anh cảnh báo bẫy nợ mà Trung Quốc giăng ra, Bắc Kinh xù lông, tố London chơi trò chính trị bẩn. Liên quan đến chảo lửa ở Biển Đen. Ukraine tập trận bắn đạn thật sát đảo Crimea. Mỹ hối Nga ngoại giao với Ukraine để tránh nhận cái kết đắng. Nga đề xuất hiệp ước an ninh châu Âu mới kiềm chế NATO. Liên quan đến siêu biến thể mới của Covid-19, Omicron có thể chiếm hơn 50% ca nhiễm Covid-19 ở châu Âu chỉ trong vài tháng. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Theo CNN dẫn nguồn một báo cáo cho biết, ít nhất là 5 công ty công nghệ và quốc phòng của Mỹ đã bị tấn công mạng vào tháng trước bởi một nhóm hacker nghi ngờ từ Trung Quốc. Ngoài ra, thì hàng trăm tổ chức ở Mỹ cũng đang sử dụng phần mềm có lỗ hổng mà hacker đã lợi dụng để xâm nhập. Cơ quan An ninh Quốc gia Mỹ NSA đã điều tra về hoạt động gián điệp ngang nhiên này khi chúng bùng phát vài tháng gần đây. Ban đầu thì hacker có thể đánh cắp mật khẩu từ các cơ quan và tổ chức bị nhắm mục tiêu để thu thập các thông tin nhạy cảm. Theo công ty an ninh mạng Palo Alto Networks, công bố báo cáo vào hôm thứ Năm ngày 2 tháng 12, trên toàn cầu có ít nhất là 13 tổ chức ở các mảng như quốc phòng, y tế, năng lượng và giao thông đã xác nhận bị rò rỉ dữ liệu. Palo Alto cũng xác định khoảng 600 thực thể ở Mỹ đang chạy phần mềm mà hacker khai thác, trong đó bao gồm 23 trường đại học, 10 tổ chức y tế, 14 cơ quan liên bang và địa phương. Đây là những hành vi gián điệp kỹ thuật số mà chính phủ Mỹ suốt nhiều năm đã cố gắng vạch trần trước khi chúng gây hại cho thông tin nhạy cảm liên quan đến an ninh quốc gia hoặc bí mật thương mại. Các nỗ lực tấn công mạng gần đây có nhiều nét tương đồng về kỹ thuật với nhóm tin tặc mà Microsoft đã tố cáo là bắt nguồn từ Trung Quốc. Mức độ ảnh hưởng của vụ tấn công chưa rõ vì các nhà điều tra vẫn cố xác minh dữ liệu rò rỉ. Tuy nhiên, các nhà nghiên cứu thuộc đơn vị 42 của Palo Alto cho rằng hacker đã cố gắng chiếm quyền truy cập lâu dài vào hệ thống máy tính để hút sạch dữ liệu từ các công ty của Mỹ. Đại sứ quán Trung Quốc tại Washington chưa phản hồi yêu cầu của CNN về bình luận vụ việc. Trong khi Trung Quốc liên tục phủ nhận các vụ tấn công mạng, lĩnh vực này là một trong những mồi lửa âm ỉ gây căng thẳng giữa Bắc Kinh và Washington. Chính quyền Tổng thống Joe Biden vào tháng 7 đã đổ lỗi Trung Quốc hack phần mềm email của Microsoft gây hậu quả nghiêm trọng. Tuy nhiên, Bắc Kinh cũng khẳng định không nhúng tay. Dù không có bằng chứng buộc tội, thì Mỹ suốt nhiều năm đã nghi ngờ Trung Quốc cố gắng xâm nhập vào mạng lưới của các nhà thầu quốc phòng. Một cuộc điều tra của Thượng viện năm 2014 cho biết, nhóm hacker có liên quan tới chính phủ Trung Quốc đã xâm nhập các nhà thầu của Bộ Tư lệnh đặc trách giao thông vận tải Mỹ khoảng 20 lần trong một năm. Đây là đơn vị chịu trách nhiệm về vận chuyển binh sĩ và thiết bị quân sự Mỹ trên toàn cầu. Tuy nhiên, họ xác nhận chỉ biết về 2 vụ xâm nhập do nghi Trung Quốc đứng đằng sau. Trước khi Cơ quan An ninh Quốc gia Mỹ vạch trần, Trung Quốc cũng đã bị Cơ quan tình báo mật vụ SIS của Anh nắm thóp. Ông Richard Moore, người đứng đầu SIS, đã chỉ thẳng mặt Trung Quốc là quốc gia vô trách nhiệm nhất hiện nay, mối đe dọa với toàn cầu và là mục tiêu theo dõi của trọng tâm các gián điệp SIS. Chưa hết, ông Richard Moore còn kêu gọi các quốc gia nên sáng suốt khi thực hiện các giao dịch với Bắc Kinh, như một lời nhắc nhở nhẹ về chiêu bẫy nợ của Bắc Kinh dành cho các nước. Tuy không nói thẳng nhưng mọi người đều biết ông Moore đang ám chỉ các nước nên nhìn vào tấm gương của Uganda, khi nước này vừa mới cầm cố sân bay Entebbe cho Trung Quốc để cấn nợ, điều mà Bắc Kinh một mực kêu oan. Ngoài ra, người đứng đầu SIS còn cho biết ông có bằng chứng về việc các cơ quan tình báo Trung Quốc thực hiện các hoạt động gián điệp quy mô lớn đe dọa đến an ninh của Anh và các nước trên thế giới. Hôm 2 tháng 12, truyền thông Trung Quốc đã đăng một bài xã luận trong đó thẳng thừng lên án cơ quan tình báo mật vụ SIS của Anh đã phao tin giả và bịa đặt các cáo buộc vô căn cứ nhắm vào Trung Quốc. Phía Bắc Kinh cho rằng SIS thực chất là gây hoang mang cho cộng đồng quốc tế và nhấn mạnh rằng Trung Quốc là một quốc gia có trách nhiệm vì sự thịnh vượng chung của toàn cầu. Trả lời trước báo giới, Đại sứ quán Trung Quốc tại London cho biết các cáo buộc của ông Moore dựa trên thông tin tình báo sai lệch và có một thế lực nào đó đang muốn chơi trò chính trị bẩn với Bắc Kinh. Trong một đoạn tweet được đăng ngày hôm nay, Đại sứ Trung Quốc tại Anh đã nói, sự thật là không hề có quốc gia nào rơi vào cái gọi là bẫy nợ của Trung Quốc. Ngoài ra, Trung Quốc là nạn nhân chính của các vụ đánh cắp và tấn công mạng, đồng thời là người bảo vệ an ninh trên không gian ảo này. Cuối cùng, Trung Quốc luôn tôn trọng chủ quyền và quyền tự quyết của mọi quốc gia trên thế giới, và do đó sẽ không có chuyện Trung Quốc can thiệp vào công việc nội bộ của một quốc gia nhằm áp đặt ý chí, tham vọng chính trị của mình. Cuối cùng, Đại sứ quán Trung Quốc tại Anh đã đề nghị London cần xin lỗi vì những hành động, lời nói không đúng mực của mình và cam kết không tái phạm trong tương lai.
Bên cạnh những mối đe dọa mà Trung Quốc gây ra đã đề cập ở trên, thì các nước phương Tây cũng đang ra sức kiềm tỏ việc ông lớn châu Á ra sức bành trướng ở Ấn Độ-Thái Bình Dương. Trong đó, Mỹ là quốc gia đi đầu khi tuyên bố xoay trục về khu vực này. Trong đó, để giám sát nhất cử nhất động của Bắc Kinh cũng như răn đe Trung Quốc chớ manh động, Mỹ đã thường xuyên điều máy bay trinh sát Biển Đông trong thời gian qua. Trong bối cảnh tình hình ngày một biến động phức tạp, Washington càng tăng cường số lần do thám. Hôm 2 tháng 12, Cơ quan sáng kiến thăm dò tình hình chiến lược Biển Đông SDSBI của Trung Quốc đã công bố một báo cáo cho thấy trong tháng 11 vừa qua, thì quân đội Mỹ đã nhiều lần thực hiện các chuyến bay do thám trên Biển Đông áp sát biên giới nước này. Theo các dữ liệu của các nhà máy bay tuần tra Mỹ đã quần thảo sát cửa nhà Trung Quốc 94 lần trong tháng qua. Con số này tăng gần 30% so với đợt điều động kỷ lục hồi tháng 2 năm nay với 75 chuyến do thám. SCSBI cho biết, máy bay tuần tra săn ngầm B-8A của quân đội Mỹ hiện diện gần 80% các đợt xuất kích trong tháng 11 vừa qua. Ngoài ra, còn có sự tham gia của máy bay trinh sát không người lái MQ-4C và máy bay giám sát mặt đất I-8C. Cơ quan này cũng lưu ý vào ngày 4 tháng 11, quân đội Hoa Kỳ đã có màn khiêu khích kép nhằm vào Trung Quốc khi điều động kỷ lục 10 máy bay do thám Biển Đông vừa đưa nhóm tấn công hàng không mẫu hạm USS Carl Vinson tuần tra khu vực. Theo SCSBI, trong tháng trước, máy bay do thám Mỹ cũng đã mở rộng phạm vi trinh sát so với thường lệ. Vào ngày 29 tháng 11, máy bay tuần tra săn ngầm B-8A của Hải quân Mỹ còn vòng quanh eo biển Đài Loan. Trong quá trình hoạt động, máy bay Mỹ chỉ cách đường cơ sở của lãnh hải Trung Quốc gần 30 km. Cơ quan nghiên cứu Trung Quốc còn lưu ý số lần Washington thực hiện các chuyến do thám trong tháng trước có thể cao hơn do một số máy bay được cho là đã tắt tín hiệu nhận dạng. Sự gia tăng các hoạt động của máy bay do thám Hoa Kỳ diễn ra trong bối cảnh Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc POA đang tăng cường chiến dịch uy hiếp quân sự nhắm vào Đài Loan với việc điều động một số lượng lớn chiến đấu cơ xâm nhập vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của hòn đảo trong suốt hơn một năm qua và ngày một tăng đô. Bắc Kinh luôn tuyên bố Đài Loan là lãnh thổ của riêng mình và không loại trừ việc sử dụng vũ lực để đưa hòn đảo trở lại nằm dưới quyền kiểm soát của chính quyền Trung Quốc. Hôm 2 tháng 11, tờ Thời báo Hoàn Cầu, cơ quan ngôn luận của Trung Quốc cho biết, máy bay quân sự của POA gần như ra vào vùng trời hòn đảo mỗi ngày trong tháng 11 để tập trận và tuần tra. Truyền thông Bắc Kinh cảnh báo đây là dấu hiệu cho thấy quân đội nước này đã sẵn sàng chiến đấu. Theo cơ quan phòng vệ Đài Loan, các máy bay chiến đấu của POA đã tiến hành 159 vụ xâm nhập vào không phận hòn đảo vào tháng 11, sau mức cao kỷ lục là 196 vào tháng 10. Trong những tuần gần đây, 2 chuyến thăm của phái đoàn các nhà lập pháp Mỹ đến Đài Bắc cũng đã khiến tình hình ở eo biển Đài Loan thêm căng thẳng. Tuần trước, Hải quân Mỹ còn điều tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường USS Milius quá cảnh ở eo biển Đài Loan khiến cho Bắc Kinh nổi cơn tam bành. Hôm 1 tháng 12, truyền thông Việt Nam và Trung Quốc đồng loạt đưa tin hai nước đã tổ chức đàm phán vòng 15 nhóm công tác về vùng biển ngoài cửa Vịnh Bắc Bộ và vòng 12 nhóm công tác bàn bạc về hợp tác cùng phát triển trên biển. Năm nay do tác động của đại dịch Covid-19, các cuộc đàm phán được tổ chức theo hình thức trực tuyến. Dẫn đầu đoàn đàm phán Việt Nam là ông Trịnh Đức Hải, Phó chủ nhiệm Ủy ban Biên giới Quốc gia, trực thuộc Bộ Ngoại giao. Bên phía Trung Quốc, người dẫn đầu là ông Dương Nhân Hỏa, đại diện phụ trách các vấn đề về biên giới và hàng hải, trực thuộc Vụ Biên giới và Đại dương, Bộ Ngoại giao Trung Quốc. Nhìn chung, cuộc đàm phán diễn ra trong bầu không khí hữu nghị và chân thành. Các bên đã thẳng thắn trao đổi về các tình hình Biển Đông trong thời gian gần đây. Bên cạnh đó, thì cả hai nước đã trao đổi sâu hơn về việc phân định biên giới hàng hải ngoài cửa Vịnh Bắc Bộ và vạch ra những chiến lược hợp tác trên tinh thần tôn trọng luật pháp quốc tế, đặc biệt là Công ước Quốc tế về luật biển năm 1982 mà Việt Nam và Trung Quốc đều là các bên tham gia. Trong biên bản tổng kết, Việt Nam và Trung Quốc đều khẳng định tầm quan trọng của việc duy trì, phát triển quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện và tình láng giềng hữu nghị của hai nước. Đồng thời, đôi bên thống nhất cùng nhau giải quyết các vấn đề về tranh chấp trên tinh thần hòa bình, theo nhận thức chung của lãnh đạo Đảng, Nhà nước và thỏa thuận về những nguyên tắc cơ bản, chỉ đạo giải quyết các vấn đề trên biển Việt Nam-Trung Quốc năm 2011. Theo thông tin từ Bộ Ngoại giao Việt Nam, các vòng đàm phán kế tiếp sẽ được tổ chức trong năm 2022. Trong khi đó, khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương dậy sóng khi Nga mới đây đã triển khai hệ thống tên lửa phòng thủ bờ biển Bashan đến khu vực xa xôi thuộc quần đảo Kuril giữa Thái Bình Dương, gần Nhật Bản. Theo kênh Yevida TV của Bộ Quốc phòng Nga đưa tin hôm thứ Năm ngày 2 tháng 12. Nhật Bản cũng tuyên bố chủ quyền đối với hòn đảo Nam Kuril do Nga kiểm soát, phía Tokyo gọi đây là lãnh thổ phương Bắc. Tranh chấp đã nảy sinh từ sau Đệ nhị Thế chiến về việc Hồng quân Liên Xô đoạt các đảo này từ tay người Nhật. Mâu thuẫn không hồi kết này đã ngăn cản cả hai bên ký một hiệp ước hòa bình chính thức. Đài Yevida cho biết, Nga đã dùng các tàu đổ bộ cỡ lớn để vận chuyển thiết bị và binh sĩ đến đảo Matur, nằm ở phần trung tâm của chủ đảo. Nga gần đây liên tục phát triển cơ sở hạ tầng ở Kuril, theo Bộ Quốc phòng thông báo vào tháng 8. Nói về hệ thống phòng thủ tên lửa bờ biển Bashan, nó được thiết kế để tấn công hàng loạt tàu nổi hoạt động như một phần của nhóm tác chiến trên mặt nước, nhóm tàu sân bay và tàu đơn lẻ.
Ở diễn biến khác, Nga và NATO vẫn đang đối đầu gay gắt xoay quanh vấn đề Ukraine. Hôm 2 tháng 11, tại Hội nghị thượng đỉnh của Tổ chức An ninh và Hợp tác châu Âu, gọi tắt là OSCE, ở Stockholm, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã tuyên bố nước này sẽ sớm đưa các đề xuất về một hiệp ước an ninh châu Âu mới nhằm ngăn NATO bành trướng quân sự về phía đông. Cụ thể, trong bài phát biểu của mình trước OSCE, Ngoại trưởng Lavrov đã chỉ trích châu Âu đang muốn khơi mào chiến sự. Cấu trúc ổn định chiến lược đang nhanh chóng bị phá hủy. NATO từ chối xem xét các đề xuất nhằm giảm leo thang căng thẳng và tránh các sự cố nguy hiểm của chúng tôi. Không những thế, các cơ sở hạ tầng quân sự của liên minh này ngày một tiến sát biên giới của Nga. Kịch bản ác mộng về cuộc đối đầu quân sự đang quay trở lại, ông Lavrov nói và kêu gọi phương Tây xem xét cẩn thận các đề xuất của Nga về một hiệp ước an ninh châu Âu mới. Ngoài ra, vị Ngoại trưởng cũng đã lên án NATO không những biến các nước láng giềng của Nga thành phe đối đầu gay gắt với nước này, mà còn triển khai lực lượng gần các khu vực có tầm quan trọng chiến lược đối với an ninh của Nga. Ông Lavrov lưu ý rằng, các nguồn khí tài của phương Tây đổ về Ukraine chẳng khác nào đang khuyến khích Kiev giải quyết các vấn đề trên lãnh thổ của mình bằng vũ lực. Ông lo sợ rằng các tên lửa tầm trung của Mỹ có thể sớm xuất hiện ở châu Âu. Tổng thống Nga Vladimir Putin trong tuần này cũng đã chỉ trích phương Tây viện trợ quân sự cho Ukraine và không ngừng mở rộng các hoạt động quân sự gần biên giới Nga. Ông chủ Điện Kremlin cảnh báo NATO không nên đặt các hệ thống phòng thủ tên lửa ở Ukraine, cũng như chấm dứt ngay việc triển khai một số hệ thống vũ khí sát sườn Nga. Trong những tuần gần đây, Mỹ, NATO và các quan chức Ukraine liên tục bày tỏ lo ngại rằng Nga sẽ sớm tiến hành một cuộc tấn công mới nhằm vào Ukraine. Phía Moscow bác bỏ mọi cáo buộc và tố ngược đây chỉ là chiến dịch truyền thông của phương Tây để che giấu cho kế hoạch tấn công của chính quyền Kiev nhằm vào phe ly khai do Nga hậu thuẫn ở phía đông nước này. Sau khi tham dự hội nghị của OSCE hôm 2 tháng 12, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã hội đàm với người đồng cấp Mỹ Antony Blinken ở Stockholm. Trước khi bắt đầu cuộc hội đàm với Ngoại trưởng Lavrov vào thời điểm Đông Tây mâu thuẫn gay gắt về vấn đề Ukraine, ông Blinken đã phát biểu với báo giới rằng cách tốt nhất để ngăn chặn cuộc khủng hoảng là thông qua ngoại giao. Trong cuộc hội đàm, phía Mỹ đã tỏ ra không mấy nể nang trực diện cảnh báo Nga sẽ gánh chịu hậu quả nghiêm trọng nếu xâm lược Ukraine và thúc giục Moscow tiến hành các hoạt động ngoại giao để đưa các bên ra khỏi cuộc khủng hoảng. Ông Blinken cho biết, Moscow và Kiev nên thực hiện nghĩa vụ của mình theo tiến trình hòa bình Minsk 2014, vốn được đưa ra để chấm dứt cuộc chiến giữa phe ly khai thân Nga và lực lượng chính phủ Ukraine ở phía đông nước Cộng hòa thuộc Liên Xô cũ. Washington cam kết sẵn sàng làm cầu nối để đạt được tiến trình này. Tuy nhiên, Moscow vẫn chọn đối đầu thì chẳng khác nào gậy ông đập lưng ông, hậu quả sẽ vô cùng nghiêm trọng. Về phía Nga, Ngoại trưởng Lavrov đã khẳng định với báo giới rằng nước này đã sẵn sàng đối thoại với Ukraine. Như Tổng thống Vladimir Putin đã tuyên bố, Nga không muốn bất kỳ xung đột nào, ông nói. Một quan chức trong Bộ Ngoại giao Mỹ tiết lộ, có thể sẽ có các biện pháp ngoại giao căng thẳng hơn nữa trong những ngày tới. Được biết thì phía Ukraine nghiêng hẳn về phương Tây kể từ khi lật đổ một tổng thống thân Nga vào năm 2014 đã khiến Moscow phẫn nộ và tuyên bố sẽ không chấp nhận tư cách thành viên NATO cho Ukraine. Moscow cũng chỉ trích việc NATO đặt các tên lửa ở Ukraine trực chỉ về phía Nga. Tuần này, ông Putin nói rằng Nga đã sẵn sàng thử nghiệm một vũ khí siêu thanh mới để phòng trường hợp phương Tây triển khai tên lửa ở Ukraine tấn công Moscow trong vòng vài phút. Trong khi đó, hôm 2 tháng 12, Bộ Quốc phòng Ukraine cho biết lực lượng pháo binh nước này đã tổ chức các cuộc tập trận bắn đạn thật sát biên giới Crimea mà Nga sáp nhập. Chỉ huy các lực lượng vũ trang Ukraine Serhiy Nayev cho biết các cuộc tập trận được thực hiện nhằm huấn luyện và kiểm tra khả năng phát hiện, tiêu diệt kẻ thù trên không, trên biển và trên bộ. Dự kiến thì các cuộc tập trận tương tự sẽ diễn ra đều đặn mỗi tuần. Cuộc tập trận bắn đạn thật lần này diễn ra trong bối cảnh khu vực Biển Đen dậy sóng với cuộc đối đầu giữa Ukraine, Nga và phương Tây. Thời gian gần đây, Moscow đã công khai kế hoạch xây dựng một lực lượng tác chiến mạnh gần biên giới với Ukraine và đã điều động binh lực gần 9 vạn binh sĩ cùng nhiều khí tài đến trú đóng trên đảo Crimea. Liên quan đến siêu biến thể mới của COVID-19, Cơ quan Y tế Liên minh châu Âu EU hôm thứ Năm cho biết biến chủng Omicron có thể chiếm hơn phân nửa số ca nhiễm ở lục địa già chỉ trong vài tháng tới. Ước tính này tương đồng với các thông tin trước đó cho rằng Omicron có thể vượt qua Delta và trở thành biến chủng dễ lây lan nhất từ trước đến nay. Cụ thể, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Bệnh tật châu Âu ECDC vào ngày 2 tháng 12 cho biết, dựa trên mô hình toán học của chúng tôi, biến chủng Omicron có thể gây ra hơn một nửa số ca nhiễm SARS-CoV-2 ở khu vực kinh tế châu Âu trong vài tháng tới. Hiện không có bằng chứng chắc chắn về khả năng siêu lây nhiễm của Omicron. Tuy nhiên, chuyên gia kỹ thuật Maria Van Kerkhove của Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết, bà hy vọng sẽ có dữ liệu đầy đủ trong vài ngày tới. Vào sáng thứ Năm, một cố vấn khoa học hàng đầu thuộc chính phủ Pháp cho rằng Omicron có thể sẽ thay thế Delta trở thành biến chủng chiếm ưu thế vào cuối tháng 1 năm 2022.
Theo ECDC, châu Âu hiện ghi nhận 79 ca mắc Omicron, biến chủng lần đầu tiên được phát hiện ở phía nam châu Phi vào tháng 11. Khoảng một nửa số ca nhiễm ở châu Âu không triệu chứng và những người còn lại mang triệu chứng nhẹ, hầu hết là thanh niên đã tiêm phòng đầy đủ, không có trường hợp bệnh nặng nhập viện hoặc tử vong. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin sau của FBNC.